Mình vừa lục ra mấy cảnh quay chợ búa và hàng bán đồ ăn sáng ở Thượng Hải năm ngoái. Chẳng biết viết lời dẫn thế nào nên mình lấy luôn một mẩu chuyện đời thường trên Chihu mà bạn mình đã dịch và đăng bên trang Facebook Hiên Nhà của Julia đọc cho các bạn nghe nhé. Để đỡ phải bôi dài lặp cảnh, mình độn thêm mấy cảnh quay ở Hà Nội vào minh họa. Mẩu chuyện đó được kể trong phần trả lời cho câu hỏi bạn từng gặp người tử tế thế nào. Người trả lời lấy tên tài khoản là Ngọc Ngọc Thanh Jack. Toàn bộ câu trả lời đồng thời là câu chuyện như sau. Một buổi sớm ngày ra, tôi đi chợ mua rau. Trong chợ khá đông. Có một người phụ nữ gầy gò đang lặng lẽ đi lại trong đám đông. Cô ấy lẩm bẩm một mình bằng giọng nói địa phương không ai nghe hiểu được. Tay trái cô ấy cầm một tấm bìa cứng vừa nhặt từ đâu đó, còn tay phải thì trống không. Cô ấy nhanh chóng đi đến quầy bánh bao, đặt tấm bìa xuống, dùng tay trái mở nắp sừng hấp. Tay phải cầm một chiếc bánh bao ở ngay rìa sừng, cắn một miếng, quay qua nhặt tấm bìa lên rồi đi luôn. Thấy cô ấy ăn hết bánh bao rồi bỏ đi mà không trả tiền, tôi sửng sốt. Vừa định lên tiếng thì thấy chủ tiệm bánh cố tình quay sang buôn chuyện với bà lão bán tàu phớ. Còn cô gầy gò kia ăn đôi ba miếng hết cái bánh bao xong thì lấy tiếp một cốc tàu phớ trên quầy hàng của bà lão. Vừa uống vừa đi ra, cũng không hề có ý định trả tiền. Có người qua đường ngứa mắt định nhắc nhở bà lão thì bà xua tay ra hiệu đừng xen vào việc của người khác. Người qua đường lắc đầu bỏ đi. Tôi cũng thèm ăn tàu phớ nên tới quầy hàng của bà lão mua. Tôi không mua cốc mang đi mà đòi múc vào bát ăn tại chỗ. Trong lúc bà lão đang múc tàu phớ cho tôi hỏi bà không thấy ai lấy trộm cốc tàu phớ của bà sao ạ? Bà lão nói tôi thấy rồi nhưng cô ấy không lấy cắp. Tôi nói cô ta không trả tiền cho bà thì là ăn cắp chứ ạ? Đang nói tôi thấy người phụ nữ gầy gò bước tới lấy hai cái quẩy từ quầy hàng của người khác cách đó không xa, vẫn không trả tiền. Tôi chỉ vào cô kia nói, trông kìa, cô ta lại ăn cắp thêm hai cái quẩy nữa. Bà lão trợn mắt nhìn tôi, có hai cái quẩy thôi chứ có phải hai con vịt quay đâu. Cô ấy chỉ ăn có bấy nhiêu thôi, lát nữa sẽ đói. Tôi nói, vậy ra bà biết cô ta ạ? Ông chủ bán bánh bao bên cạnh bà lão nói, cô ấy bị thiểu năng trí tuệ và có chút vấn đề về tâm thần. Cô ấy không biết đếm, không nhớ gì cả, ngoài ăn uống tiêu tiểu thì chẳng biết làm gì. Cô ấy và chồng thuê một căn nhà gần đây. Chồng cô ấy làm trong nhà máy. Để kiếm thêm tiền, anh ấy thường xuyên tăng ca suốt đêm. Tan ca đêm, anh ấy sẽ đến hỏi thăm từng quán ăn sáng trên phố này xem cô vợ đã ăn gì rồi trả tiền. Tôi mua rau xong vòng lại, thấy một người đàn ông vạm vỡ đang trả tiền cho hai cái quẩy. Người đàn ông đó đến hỏi bà lão bán tàu phớ, hôm nay vợ cháu có ăn tàu phớ không ạ? Bà lão nói, hôm nay vợ anh chỉ ăn hai cái quẩy thôi, không ăn tàu phớ nhà tôi. Người đàn ông hỏi ông chủ bán bánh bao bên cạnh, ông chủ cũng bảo hôm nay vợ anh không ăn bánh bao. Khi người đàn ông đi khỏi, tôi hỏi bà sao lại phải chịu thiệt và nói dối anh ấy, vì vợ anh ấy rõ ràng có ăn bánh bao và tàu phớ. Bà lão nói, phố chúng tôi chỉ có từng này quán ăn sáng, vợ anh ấy ăn bao nhiêu thì cũng chỉ có quán sau cùng được lấy tiền. Thực ra cô ấy ăn được mấy đâu, mọi người chẳng ai muốn lấy tiền, nhưng họ sợ anh ấy tự ái rồi không để vợ ra ngoài nữa mà cứ nhốt cô ấy ở nhà. Sự việc này cũng khiến tôi thực sự tin rằng trên đời này đúng là có những người tử tế, thấu hiểu và bao dung từ tận đáy lòng. Đồng thời tôi cũng thấy xấu hổ vì sự nông cạn và vô tri của mình trước đó. Các bạn thấy câu chuyện này thế nào? Có vẻ không gay cấn như các chuyện Chihu trùng sinh báo thù vẫn hay được dịch và đọc audio nhỉ? Nhưng biết làm sao được, mấy chuyện lên xuống phập phồng quá thì mình lại chẳng có hình ảnh phù hợp. Thôi, hẹn gặp lại các bạn ở các video sau.